Rồi, đây là chuyến đầu tiên mình đi các bạn. Thì mình sẽ đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến khu công nghiệp Ideco, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu nha bạn. Đó, thì hiện giờ là 5 giờ 15 phút sáng. Đó, các bạn có thể xem là như thế nào nha. Thì mình ra đó mình có công việc các bạn, sẵn mình quay video luôn. Đó, quay video cho bạn coi luôn. Mình đang quay cái con GoPro 12 nha bạn. Đó. Thì hiện giờ là thành phố là buổi sáng. Thành phố là buổi sáng các bạn. Thì rất là nhộn nhịp. 5 giờ 15 phút sáng mà coi như là phải có người đi bộ tập thể dục rồi tại công viên rồi bạn. Đèn đỏ chờ thôi. Thì đây là công viên Gia Định thì phải bạn. Đó. Thì cái lộ trình mình đi là sẽ đi qua hầm Thủ Thiêm và phà Cát Lái nha bạn. Thì các bạn xem là hầm Thủ Thiêm cái gì, phà Cát Lái cái gì nha. Và đặc biệt á là khi mà mình quay cái GoPro này nó sẽ chuyển từ trời tối sang trời sáng. Các bạn xem cái ấy nó có đẹp hay không nha. Nó quay cái đẹp hay không nha. Mình quay là 4K luôn, mà không biết là mình ren đổi 4K không là hay là HD thôi bạn. Đó, bây giờ trời ửng sáng các bạn. Khoảng 5 giờ 15 đó bạn, sáng. Thì với cái dung lượng là 64 GB á, thì 4K mà 60 frame á, mà luôn quay HDR luôn á, thì nó có 2 tiếng hơn. Mà từ đây lên cái Phú Mỹ á, thì tôi tương đối là xa bạn. Mình chạy là chậm, tuân thủ tốc độ á, thì nó hơn, nó khoảng 2 tiếng rưỡi bạn. Thì có những lúc mình sẽ tắt để cho nó tiết kiệm dung lượng bạn. Rồi nó đi ngược chiều luôn bạn. Chúng ta sẽ đi qua con đường qua Đào Duy Anh nha, để ra khu Nguyễn Văn Trỗi nha bạn. Đó. Đó, thành phố vào buổi sáng tấp nập luôn bạn, chứ không phải như ở quê đâu mà ngủ rồi giờ này chưa thấy dậy bạn. Đây đi làm đi chơi rồi. Đó, xe buýt trước mặt luôn. Đây các bạn thấy trời nó ẩn không? Trên bầu trời có còn sao, có ngôi sao nữa bạn. Thì mà nói với các bạn là mình chạy ra ngoài Phú Mỹ là mình giám sát công trình xây dựng các bạn, ở trong khu nghiệp Ideco luôn. Đó. Thì sẵn làm cái phượt cho bạn luôn, rồi quay những cái công trình mình giám sát để giúp các bạn khi mà xây nhà xây cửa rồi đó thì có kinh nghiệm thôi. Đó, là một công hai ba việc luôn. Đó, rồi mình tiếp tục mình cua qua đường này là đường Hồ Văn Huê các bạn. Hồ Văn Huê Phú Nhuận luôn. Sài Gòn mà buổi sớm cũng rất là đông nha bạn. Chạy vô đúng lane của mình luôn đi, khỏi ai nói gì. Đó. Mình thu trực tiếp sợ nó không có rõ bạn, nhưng mà thôi kệ. Mình cũng chưa biết mình cũng chưa biết làm sao nữa.
này mình chạy thẳng luôn. Đó, trời đã bắt đầu chuyển từ tối sang hừng sáng rồi. Phía xa xa chân trời thấy là hơi ẩn sáng rồi. Đó. Mình hy vọng là từ đây là chạy xuống Phạm Văn Bái không 45 phút bạn. Đó. Rồi cả qua hầm Thủ Thiêm luôn nha. Đó. Chưa tới 5:30 sáng mà coi như là rất là đông các bạn. Cầu này là cầu Nguyễn Văn Trỗi luôn vậy. Cầu Nguyễn Văn Trỗi hay là cầu Công Ty Khởi Nghĩa gì mình cũng không nhớ nữa. Khúc này là đường hai lane nha bạn, hai bánh 3 lane là đường hai lane. Trời đã hừng sáng các bạn. Đó. Khúc này là khúc một chiều rồi bạn. Đó. Trường Trung học phổ thông Marie Curie luôn. Rồi tiếp tục không ngoại đèn xanh nè. Rồi như là phía trước là ngã tư Võ Văn Tần á, Võ Văn Tần với Nam Kỳ Khởi Nghĩa luôn nha bạn. Rồi khách sạn Victoria luôn, chạy thẳng luôn nha. Rồi chuẩn bị qua Dinh Thống Nhất rồi. Đó. Cái này mình quay hình ở full 4K luôn, 60 frame HDR luôn bạn. Đó. Rất là tốn bộ nhớ các bạn. Đó. Đó, đây là Dinh Thống Nhất nè. Đó, Dinh Thống Nhất. Đó. Rồi nếu mà ai mà đi thảo công viên á, là quẹo trái về thẳng thảo công viên luôn. Quẹo trái là ta thảo công viên nha bạn, còn mình là đó hội xe đạp, còn mình là đi thẳng nha. Trước đèn đỏ 14 giây giảm tốc độ. Đó vậy thôi. 3 2 1 tiếp tục. Rồi đã thấy xa xa thấp thoáng thấy tòa nhà Vitexco rồi bạn. Tòa nhà Vitexco 88 tầng. Xe tải bị hư rồi, đèn
đến quận nhất thành phố Hồ Chí Minh rồi bạn. 40 giây luôn. Mình đi hết con đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa luôn, đã ra quận nhất rồi. Đèn xanh luôn vậy. 8, 7 giây bỏ luôn. Nói chung là khi mà mình quay GoPro á, mà đi vlog, mô tô vlog hay là không đó giống dạng của mình á, là phải để cái frame nó cao bạn, 60 frame đó, có nghĩa là 1 giây á, là có 60 khung hình. Còn mà mình để 30 giây á là cũng được, nhưng mà nó không có mượt lắm bạn đó. Các bạn nào dung lượng cao thì cứ quay giả sử như 120 frame rồi xúc lại 60 frame thì nó mượt hơn. Cái quay cao rồi xúc coi như là cao thì nó khác bạn. Còn mình quay đủ luôn đó. Những tòa nhà chọc trời phía quận 4 bạn. Rồi thành phố đã bắt đầu ửng rồi đó, vào buổi sáng rồi. Bây giờ chắc mình 5:30 à, hơn 5:30 chút xíu bạn đó. Ổ gà chiều mình sẽ cua tay trái để vào hầm Thủ Thiêm nha bạn. Vào mình bật xi nhan mình rẽ trái nè. Vào đây luôn. Nhường ta tốc độ ta đang xả nó cao đó. Sáng rồi. Rồi chuẩn bị xuống hầm Thủ Thiêm nha bạn. Đó, phía trước mặt là hầm Thủ Thiêm. Đó. Hầm Thủ Thiêm. Rồi ở đây là bật đèn chiếu gần. Đó, và 40 cây số. Mình cứ tuân thủ thôi, 40 cây số thôi. Cái chớn không có là 40 cây số rồi bạn. Vô hầm này có vẻ như rất là ồn á, tại không khí nó không có dội ra được. Cái âm thanh nó ở trong cái ống này nè, nó ồn. Xuống dốc à.
trời đã ra khỏi đường Hầm Thủ Thiêm rồi. Rồi các bạn, bây giờ mình ở đây quận 2 á, hết Hầm Thủ Thiêm là quận 2 thành phố Hồ Chí Minh đó. Quận 2 bây giờ là đổi thành thành phố Thủ Đức các bạn. Đó. Bây giờ mình đang ở thành phố Thủ Đức các bạn. Đó, xe hai bánh được xe thẳng luôn nha bạn. Đã tới cầu kênh 2 các bạn. Bên tay phải của mình là khu đô thị Sa La ha. Đây chạy tốc độ 50 rồi. Luôn. Ủa gà rồi. Cầu cá chơi lớn các bạn. Đã bắt đầu đã sáng lên rồi bạn. Đó, các bạn thấy như sao? Khi mà coi camera lại các bạn thấy camera đẹp không nha. Đó. Lúc như là buổi tối nó có thiếp sáng không mà là nó chuyển từ từ á. Vì vé đầu tiên chắc mình đợi full luôn, sáng để dài luôn bạn.
hết đường này là sẽ vào khu phát Cát Lái các bạn. Sẽ phải vào khu dân cư Đồng Văn Cống các bạn. Đó. Tốc độ 150 rồi. Đó, cái này là cảng Cát Lái bạn. Mình chỉ đi thẳng là sẽ tới là phà Cát Lái luôn nha. Đó, thành phố cũng đã gần coi như là sáng rồi. Bây giờ chắc 6 giờ kém không ạ? 6 giờ kém 10 20 vậy đó. Rồi, vé qua phà một xe gắn máy là 4k nha bạn. Chạy đi, tranh thủ đi. Tranh thủ mập.
Vừa rồi là hết pin luôn bạn, hết pin luôn. Hy vọng là nó có lưu bạn. Ồ vậy là 20% nó xuống rất rồi, rất là nhanh rồi. Rồi dừng lại là thấy pin là nó báo quá nhiệt luôn bạn. Có đủ trò hết. Rồi tiếp tục thôi, giờ đã nắng rồi. Mình coi là giờ bao nhiêu, 6 giờ 20 phút nha bạn. Coi như là ba cục pin dự phòng là đi cục rồi, cục này 80% à.
Nhân Trạch Đồng Nai quá mình không biết nha bạn. Đó thì cua phải là mình sẽ chạy ra Vũng Tàu luôn. Đó. Đây là con quốc lộ 51 nha bạn. Sài Gòn luôn. Phường Tân Phước luôn. Công trường xây dựng mình ở đây, mình làm tư vấn giám sát bạn. Giám sát
Mỹ 2 mở rộng, khu công nghiệp Phú Mỹ 2 mở rộng, tổng công ty Ideco. Rồi đến đây là đã đến cái công trình của mình rồi. Chắc là video tới đây đến dài rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.